Hello nhá, xin chào bạn. Rồi rất vui bạn quay trở lại kênh sao rẻ thì.com nhá. Đang có quả siêu phẩm của hai ông anh ông bạn ông gửi về nhờ sửa hộ đây. Một chiếc máy cấp nguồn PSD PKPS 305D và một chiếc báo động sim của SmartZ. Đấy, hai chiếc hôm nay thì mình sẽ có một bài review cho bạn về xem cái hai chiếc này nhá, xem nội thất bên trong nó có cái gì và có nên nâng cấp không, và cùng nhau khám phá xem cái sản phẩm bên trong nó có cái gì nhá. Này, hai chiếc này thì đều bị cái chiếc SmartZ này ấy, thì là nó bị tình trạng là hơi bựa, là nó không hỏng hẳn các bạn ạ, mà là cái ông này ông dùng các bạn là để được tầm 2 ngày dùng nó mới tự nó hỏng, nó mới khởi động lại liên tục. Cái bệnh này thì hơi khó nhằn bạn ạ, bởi vì bây giờ đích biết là nó hỏng kiểu gì, chỉ có thể tháo ra và vệ sinh cái mạch cho anh này thôi, là bệnh đầu tiên. Còn cái chiếc cấp dòng này là của One Tech, nhưng bộ này hơi lạ, mình không thấy cái dòng này xuất hiện. Trước kia là mình dùng cái mã PS 305D nó to cơ, cái con này không biết nó làm kiểu gì mà nó bé thật các bạn ạ. Công nghệ của nó bây giờ mình thấy hơi choáng, nhỏ tí xíu này, có một tí rồi. Cấp dòng với cấp áp 5A bằng với bộ của mình đấy, mà cả dòng cả áp mà nó chạy cũng thế này thôi các bạn ạ, choáng luôn. Đây là phần mạch bên trong, bạn nhìn này, rất là sốt luôn. Cấp nguồn vào đây, qua phần tải lái vào đây, qua nguồn vào đây, lái vào trong này điều khiển thế thôi. Thế là nó sẽ điều chỉnh mức áp ra, sẽ qua cái phần này điều khiển trên này, nó sẽ lái được, tức là nó điều chỉnh được cái phần công suất đầu vào này, đẩy ra bao nhiêu do bọn này nó điều khiển luôn, thế mới tẩm. Rất choáng. Đây nó đang bị chập cái phần phét này, master này, 360W chính cái phần này bạn nhìn thấy không? Ông này ông ấy tháo tung ra rồi, từ ông tháo ra ông hàn con gì vào trong các bạn ạ. Mình bây giờ cũng hãi không biết là ông ấy hàn đúng chân đúng linh kiện không, nên là mình cũng thôi. Cái bộ này mình đang ngại không muốn sửa trong này. Đấy, là xem linh kiện cực kỳ nhỏ nhẹ, càng ngày linh kiện càng ít so với trước kia, cực kỳ ít linh kiện luôn. Còn bây giờ ta sẽ bóc con SmartZ nhé, xem nội thất bên trong nó có gì đó. Đầu tiên thì ta sẽ tháo bồn ốc vào trước nhé, bồn ốc xung quanh để bóc con này xem. Bộ này là thiết bị của nhà thông minh, đây này có tem này, ông này ông bóc ra rồi. Đây khả năng bóc ra nghiên cứu, nhưng mà đếch làm ăn gì giật như này đóng vào. Cái hàng này hàng dùng lâu thì thường nó chỉ có mỗi cái bệnh là để lâu nó hỏng thôi các bạn ạ. Tức là dùng lâu mạch nó bị chạm chập thì sẽ tiến hành vệ sinh được các bạn ạ. Đây mình bóc cho bạn xem nó nội thất bên trong này, nhìn phải nói công nhận là công nghệ bây giờ nó cao thật đấy. Pin ở đây nhá, ở đây có phần pin lưu này, pin để hiển thị màn hình này. Ở đây có một khối pin nữa này. Pin này pin nhớ thông tin của các bạn sẽ nằm ở đây. Các bạn mà mất mã thì có thể gạt rút cái pin này ra là có thể mất dữ liệu. Ở đây là phần thu sóng GSM nằm ở đây. Đấy, muốn sóng mạnh hơn thì thay cái cục này, thay phần anten. Mạch điều khiển nằm hết đây. Bộ này xóa số không thấy cái gì cả. Hai linh kiện. Con này cắm lan, biết cắm lan cái gì đây. Phần hiển thị nằm hết đây nhá. Đây là mã của cái đèn hiển thị cái màn hình trên này. Thế đó, còn lại không có cái gì trên cái bảng mạch này để xem các bạn ạ. Nên nếu như mà bảo cái bộ này chạy độ tầm 2 ngày chạy bắt đầu mới lỗi thì đúng là hơi khó nhằn thật. Không biết nó hỏng kiểu gì để mà sửa. Đây các bạn nhìn cái anten này. Đây nó có hai khu anten. Một khu là phục vụ cho cái việc bắt sóng điện thoại, chính là cái khu này. Điện thoại này thì chính là bắt này. Còn cái khu anten này là khu anten của cái bộ tín hiệu điều khiển, bởi vì bộ báo động từ xa này nó có báo động theo vùng, tức là cho phép các bạn kết nối được mấy cái bộ báo động lại với nhau. Đấy, thì nó sẽ ghép theo cái khu này, là khu ghép nằm đây. Chia khu đấy, tức là cơ bản nhất sẽ là như vậy. Còn đi sâu hơn thì bắt đầu tính với từng khu một, chia khu làm việc ra, nếu bị lỗi khu nào người ta xử lý khu thôi. Bộ này kiểu như hàng gia công các bạn ạ, hàng bên mình nhập về gia công lại của hãng SmartZ bây giờ dùng thì như mình sử dụng thì thấy nó ra nhiều mẫu lắm, dùng cũng khó dùng. Trước còn dùng mỗi cái camera của SmartZ thôi, sau đến lúc nó còn hủy mất cả phần mềm, không còn dùng được nữa. Đây bóc lại xem tiếp này. Đây phần bên trong này, ở đây có một màn hình này, màn hình đèn led nhá, bàn phím này, một loa này, cộng với hết rồi, có một mic, đấy, những cái cơ bản như thôi. Đấy, những cái tính năng cơ bản sẽ nằm trong này.
Đây con dơ le đóng ngắt cái gì này không biết. Đóng ngắt 12. À đây có một bộ các cái tính năng phụ thêm bạn nhìn này. Đấy, cho những bạn nào mà muốn sử dụng nhiều đây. Nau căm 12V. Dơ le đóng ngắt kiểu như đóng ngắt hệ thống điều khiển ấy. Rất là nhiều luôn, cổng cảm biến này, Z1, Z2, Z3, Z4 này. Xi gen là cái gì đây? Cái này những bạn nào mà lắp tức là mua về có sơ đồ hướng dẫn là sẽ biết cách lắp này nhé. Cái này gọi là lắp ở ngưỡng cơ bản, nó không có gì cả. Một cái hai bộ này mình đang không biết là nó cấp nguồn vào bao nhiêu đây để test cho bạn xem. Tức là cái phần cấp nguồn ấy, không thấy ghi là cấp nguồn bao nhiêu. Mỗi chân này thôi. 16, nếu mà ở đây nó ghi 16V là sẽ cấp điện 12 nhé. 12 cắm đây chắc nó sẽ chạy này. Bạn nhìn này. Ở đây tụ nó dùng tụ 16. Nếu mà dùng tụ 10 thì khả năng sẽ cắm tầm 5V. Bởi vì nó còn sạc cho cái phần pin này, nó có một khối pin lưu ở đây. Ở đây mình không biết tại sao lại dùng cái pin này. Bởi vì theo nguyên tắc của pin thì không ai được dùng pin này cả. Pin này thì hiệu suất nó rất là thấp. Mình không biết ông nào lại phát minh ra lắp cái pin này. Chờ tí. Pin này còn dán keo này. Đổ keo vô. Không có mã tên luôn nhé. Không mã tên. Bịt keo chặt. Bình thường sẽ không dùng pin này bạn nhé. 1 cục, 2 cục, 3, 4, 5, 6. 6 cục. Cục này sẽ là 7,4V. 7.4. 7,4V. Bởi vì pin này pin 1,2V. Nạp cho cái này. Thế cái này chạy điện 12. Bây giờ mình sẽ cấp điện vào cho bạn xem bộ này nó chạy như nào. Cái này chỉ có vệ sinh mạch cho này thôi chứ còn không có làm cái gì cả, bởi vì bên trong nó không có cái gì để xem nữa cả. Cái này mà các bạn làm thì lên đeo khẩu trang nhé, bởi vì mùi nó hơi ghê một chút. Cái đây là cái chất tẩy rửa. Nó tẩy nó sẽ làm sạch cái mạch này nhé. Còn mình đang loại trừ khả năng mà mạch nó bị chập. Chứ còn với tình trạng mạch này đúng là hơi khó làm, bởi vì nó chả có gì để nhìn để biết là nó đang bị chập đâu cả. Mà chạy 2 ngày sau mới khởi động lại liên tục thì đúng là rất là khó. Mà nó chạy nó khởi động lại luôn để dễ làm. Này, vệ sinh hết mặt này, ta sẽ vệ sinh mặt trên đấy. Mặt trên này thì đúng là không thấy có gì để vệ sinh mạch cả. Xong rồi, người ta lắp lại thôi. Đây, mình vừa cấp nguồn vào. Đây, cho bạn xem nhá, mình vừa cấp nguồn này. Đây mình đấu nguồn này, bộ này dùng nguồn 12 bạn nhá. Kéo cho bạn xem luôn này. Đây mình đang đấu đây, cái chân này nó hơi khác bởi vì nó dùng chân bé để cắm một cái nhắc này. Bắt buộc phải dùng cái này mới cắm được. Gạt công tắc bật này. Gạt rồi, bật các bạn nhìn này. Méo, chờ tí. Nó đang lỏng cái dây này. Làm mất dây đây, chờ chút. Được rồi. Cảm ơn bạn đã sử dụng thiết bị báo động. Trông rất là hay đúng không? Đây nó báo là nguồn cấp ngoài các bạn nhìn này. AC adapter này, không có pin này. GSM single này, đây là tín hiệu sóng này của cái sim bạn lắp vào này. Sim ta không có nhé, nên nó cũng chả nhận gì cả. Còn đây các cái tín hiệu này. Tắt hệ thống. Cái này sao nút nó bấm chậm nhỉ? Chế độ ở nhà, bật hệ thống. Đây bây giờ nó báo các cái vùng để thiết lập này. Tắt hệ thống. Nhiều bộ này nó hơi bựa các bạn ạ. Mình dùng ông này mình phải công nhận nó bựa các bạn ạ. Bật hệ thống. Bộ này nút bấm nó hơi đơ đơ, không nhận. Một thứ hai là cái bộ này mà ông bảo dùng 2 ngày sau nó mới đơ các bạn ạ, thì đúng là khó chơi thật. Không biết xử lý kiểu gì cho ông này. Nó hỏng ngay rồi thì còn dễ làm việc, bây giờ ông bảo để 2 ngày thì các bạn ạ. Tôi bảo anh cứ để cho nó chạy 2 ngày bắt đầu mới biết là nó đơ hay không. Cực kỳ khó. Bởi vì với tình trạng như bây giờ là mình đang bảo là đang cảm thấy không phải đang mà đang là theo như các cái góc độ mà xử lý thì thấy nó đang sử dụng bình thường. Nhiều nút bấm thì hơi khó, phải công nhận luôn. Cái này không biết sao nút bấm khó thật. Bấm như bình thường phải nhận luôn. Nút bấm rất là cứng. 98 vùng báo động. Rồi bắt đầu bật này. 98 vùng báo động. Tắt hệ thống.
Đây có tiếng kêu tạch đấy nha, tạch trên sau này, tạch mở dơ le. Mở dơ le thì theo mình nghĩ khả năng là nó sẽ cấp điện cho hệ thống các cái con báo động ở xung quanh nó chạy nha. Đây giết em, sóng xiết các kiểu luôn. Rồi tuột dây rồi, xong. Đây mình tháo, mình vệ sinh lại cái dàn nút trong này thôi. Còn cái phần kia thì tôi chắc chịu thôi, không ăn thua cả. Đấy, bộ này mình đã tiến hành vệ sinh lại nút bạn nhé, bạn xem này, bấm rất nhạy luôn này. Đấy. Bật hệ thống. Nút rất nhạy luôn. Tắt hệ thống. Chế độ ở nhà. Bật Đấy. hệ thống. Không. Đấy, rất ổn đúng không? Đấy, cái bộ này coi như là chỉ sửa cho anh ấy ở cái mức là vệ sinh mạch thôi, không thể làm thêm nữa. Đấy, coi như là xong bạn nha. Đấy, vệ sinh mạch cho anh ấy coi như đẹp. Lại bàn phím bấm rất là ngon rồi. Bây giờ đặt ở trên, đặt ở khung có thể bấm một cái là được luôn, chạy bình thường. Đây các bạn nhé, xong cái phần con cảm biến rồi nhá, con báo động nha. Báo động này chỉ có sửa mỗi cái liên quan đến nút bấm thôi. Còn con này về cho đến phần tiếp theo là bung mạch xem xử lý kiểu gì nhá. Mình đang sợ hơi khó nhằn con này mới khó nhằn.